Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người thêm một số các hiệu ứng về cái kiểu thời sự như này nhá. Đó, một số kiểu thời sự như này, kiểu sao phong cách của thời sự. Và đây một số hiệu ứng thời sự nó kiểu như thế này. Đó, để mọi người áp dụng vào trong những cái vlog của mọi người nhá. Đó, thì bài học hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người về cách sử dụng cái này nha. Đầu tiên thì mình lấy cái video này vào đã, mình thêm vào. Ok. Đó, mình sẽ thêm cái video này vào. Đó, nó sẽ làm được cái hiệu ứng như này. Thì để làm được cái video này thì các bạn có thể xem lại cái bài số 20 hướng dẫn về tạo file lịch sử trên Google Earth ở trong danh sách phát Google Earth của mình nhé. Bài này mình sẽ sử dụng những kiến thức này để làm cái video về địa lý và lịch sử. Đó, thì các bạn xem kỹ lại cái video ở bài tập này nhé, thì có thể làm được cái video như trong hình của mình. Ok, thì ở đây thì đầu tiên chúng ta phải tạo ra các xoay đã. Ok, mình cứ tạo ra khoảng 5-6 xoay đi, nó thành màu đỏ. Ok, mình sẽ tạo ra một số xoay rồi một số tích nữa, để khi đấy thì mình sẽ cho nó xuất hiện dần đều. Thì mình trong cái công tác này thì mình sẽ tạm dừng vì nó khá là dài. Vâng, và như ở đây thì mình đã tạo ra một số tích và một số xoay, mình sẽ cho nó di chuyển xuống cái góc cuối màn hình như thế này nhá các bạn. Mình sẽ di chuyển nó như này xuống cuối màn hình. Thì đầu tiên mình tạo ra một cái tích như này đã. Thì cái tích này ví dụ như là mình muốn, ví dụ như ở đây mình cái tích chiến tranh Việt Trung này đi, mình sẽ ấn vào lệnh Bottom, mình sẽ cho nó ở đây đầu tiên. Còn trước đấy thì nó sẽ biến mất như này. À không ở cái dây đây, mình sẽ cho cái dây này nó ở cái dây này nó sẽ biến mất như này, được chưa? Thì cái đấy mình sẽ có một cái bottom đấy như này. Đó, mình sẽ được hiện lên như này đúng không? Thứ hai nữa là mình bắt đầu chọn vào cái xoay hồng này. Mình chọn vào cái xoay hồng, được chưa? Cái xoay hồng này mình bắt đầu dùng lệnh scale. Mình cho cái scale nó chạy từ cái tỷ lệ này đến đây thì nó sẽ bằng này. Nhưng mà còn ở cái thời điểm này thì mình cho nó về không. Mình cho cái này nó chạy từ 0, được chưa? Mình sẽ cho nó chạy từ 0 và đến lúc đấy mình sẽ có một cái đáp án như này. Hoặc nếu không thì mình thấy nó vẫn còn chưa vừa mắt lắm đúng không? Mình thấy như chữ nó hiện lên như này trông khá là xấu đúng không? Thì mình cho cái scale này nó nhanh hơn. Đó, mình sẽ cho nó tầm khoảng 1 giây. Thì mình sẽ được một cái video như thế này. Ok. Còn cái portion này thì mình bắt đầu cho nó hiện thị từ đây đi. Cái portion YouTube này thì mình đã dạy các bạn từ những bài trước rồi. Thì đó, khi đó chạy đến đây nó sẽ như này. Tiếp theo mình bắt đầu ấn lệnh portion. Cái portion của nó thì mình cho nó hiện lên như này nhá. Mình sẽ ấn vào đây. Đến đây đi, nó hiện hết chiến tranh Việt Trung đi. Xong đến đây mình cho nó portion của nó tại đây. Còn ví dụ đến giây thứ 3 này mình cho portion nó đi lên. Đó, portion nó sẽ đi lên. Và nó sẽ đi lên và nó sẽ biến mất. Đó, thì cái đây. Portion tiếp theo nó sẽ đi lên và nó sẽ biến mất như này. Đó, ok. Thì cái đấy thì mình đã được một cái hiệu ứng như này nha các bạn. Đó, portion nó sẽ đi lên và nó sẽ biến mất. Thì ở đây thì mình đã giúp các bạn làm được cái hiệu ứng đầu tiên. Đó, các bạn có thể thấy là cái hiệu ứng này nó chạy ra này. Sau đó các bạn thấy portion nó chạy lên này. Đó, sau đó nó sẽ chạy và nó biến mất này. Đó, thì chúng ta sẽ tạo được một cái hiệu ứng này. Đây là hiệu ứng căn bản rồi. Tiếp theo nữa thì mình sẽ tạo ra một cái sape. Được chưa? Mình sẽ tạo ra một cái sape ở góc đây. Mình sẽ ấn vào đây, mình chọn new. Mình chọn sape đi. Ở đây sape thì mình sẽ ấn vào cái pen tool này. Mình sẽ ấn vào cái pen tool đây. Mình ví dụ ở đây mình tạo ra một cái góc như này đi. Ok.
mình sẽ tắt cái fill này đi. Fill này mình cho none. Khi đấy mình cho cái này lên 6 đây, mình đổi cái màu này đi, mình đổi thành màu trắng đi. Màu trắng là 255. Mình cho 00. À không à, 255 chứ mình lộn rồi. Ok, mình cho này 255 thì nó sẽ được cái màu trắng, nó sẽ như thế này, được chưa? Sau đó mình sẽ cho cái ví dụ như cái chiến tranh Việt Trung mình sẽ hiện ra như thế này. Ok, nó sẽ mất đi. Mình sẽ bắt đầu cho nó chạy ở đây. Thì bắt đầu cái mát này này, ở cái Sapper này, cái Sapper 1 này, mình sẽ thêm cái hiệu ứng chim pad cho nó, được chưa? Mình sẽ thêm cái hiệu ứng chim pad cho nó. Ok, cái chim pad này bắt đầu là cái en này, cái start này, cái rồi ví dụ như như này. Ở đây đi, mình sẽ ấn vào đây cho nó là cái hiệu ứng là ví dụ như đây giờ en mình cho nó về 0 đi. Đó, mình sẽ cho 0 này. Và đến đây mình sẽ cho en nó được 100%. Thì mình sẽ có được một cái hiệu ứng như này. Đó. Khi đấy thì mình sẽ có được một cái hiệu ứng khá là hay như này. Đó, ok. Để đây thì mình sẽ bắt đầu hiện ra cái bảng thông tin là thời gian. Ví dụ vậy, bây giờ mình sẽ copy thêm hai cái text vào đây nữa. Được chưa? Vâng, copy thêm một số văn bản nữa thì chúng ta sẽ có được một số hiệu ứng như này nha các bạn. Đó, ok. Khi đấy thì mình sẽ có được một cái dòng text như thế này. Mà nếu mà nó khó quá thì các bạn có thể làm như sau. Các bạn phải xóa cái dòng text này đi. Các bạn có thể thêm cho mình cái Ctrl D vào đây. Chiến tranh Việt Trung mình sẽ cho lên trên đây. Bạn di chuyển nó ra đây. Ví dụ ở đây mình sẽ như này, mình sẽ sửa tên cho nó thành ngày 17 tháng 2 năm 1979, đổi cho nó thành màu vàng đi, màu xanh vậy đi. Ok, mình sẽ cho cái text transform này, cái button này mình cho nó sẽ xóa đi, mình sẽ để nó như này, được chưa? Khi mà mình sẽ cho cái dòng text này nó sẽ biến đổi như này. Rồi nó sẽ bắt đầu kết thúc từ đây. Mình sẽ ấn cho nó cái hệ số position, nó sẽ tương đương với vị trí này. Và tiếp theo nữa mình lùi vào đây, mình sẽ cho nó lùi vào trong kia. Position nha. Sau đó mình ấn thêm lệnh T, opacity của nó là 100% vào góc này, được chưa? Khi đấy thì chúng ta vào cái transform của cái dòng text đầu tiên, được chưa? Chúng ta sẽ tạo được hai cái điều kiện này. Ở cái điều kiện thứ hai nữa thì chúng ta bắt đầu từ đây mình cho opacity của nó là 0% đi. Đó, còn mình quay lại đi, mình ví dụ cái position này thì mình di chuyển cho nó ra đây. Đó, còn opacity của nó thì mình cho thành 0% nha các bạn. Thì lúc đấy là chúng ta sẽ có được một cái hiệu ứng như này. Đó, khá là đẹp. Còn cái video mà để xuất hiện như thế này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn ở một cái bài tập sau nhé, cái bài tập nâng cao nha mọi người. Đó, nó sẽ như thế này. Thì mọi người ở bài tập nâng cao